Bun chào các bạn. Các bạn ơi, hôm nay cùng học động vật trong tiếng Anh với Bun nhé. Đây là con gì? Con đó. Con chó tiếng Anh là gì hả Bun? Là dog. Dog. Đây là con gì nữa hả Bun? Con thỏ. Con chó là gì nhỉ? Con đó là dog. Dog. Con vật tiếp theo nào. Đây là con gì? Cái mèo. Con mèo. Tiếng Anh là gì? Là cat. Cat. Còn đây là con gì? Con mèo. Cũng là con mèo nhỉ? Con mèo tiếng Anh là gì thế Bun? Con mèo là cat. Đây là con gì hả Bun? Con vịt. Con vịt tiếng Anh là gì con? Là cái gì? Duck. Duck. Con này cũng là con vịt đúng không nhỉ? Đúng. Con vịt vừa đọc tiếng Anh là gì hả Bun? Là gì? Duck. Duck. Con gì đây Bun? Con lợn. Con lợn. Con lợn có cái mũi xinh quá. Tiếng Anh là gì nhỉ? Big big. Pig. Pig. Đây cũng là con lợn. Đây cũng là con lợn. Tiếng Anh là gì? Là big. Pig. Ok. Con tiếp theo nào, con gì đây? Cái gì? Con bò. Con trâu. Con trâu. Con trâu tiếng Anh là gì? Con trâu là gì? Buffalo. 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 Con gì đây? Con là con trâu. Con này cũng là con trâu. Tiếng Anh là gì? Là buffalo. Buffalo. Giỏi quá. Con gì đây? Con gà. Tiếng Anh là gì? Con ăn là chicken. Chicken. Con gì đây? Con gà mái. Con gà mái. Tiếng Anh là gì? Con ăn Cũng là là chicken. cũng là chicken. Con vật tiếp theo nha. Con gì đây? Cái gì? Con khỉ tiếng Anh là gì? Là monkey. Monkey. Giỏi quá. Con gì tiếp theo nào? Con này là con gì đây? Cái cũng là con gì? Cũng là con khỉ luôn. Con khỉ tiếng Anh là gì hả Bun ơi? Con gì là gì? Là monkey. Monkey. Bây giờ chúng ta đi học lại một lần nữa từ đầu nhá. Bây giờ con chỉ cần nói tiếng Anh là được. Con gì đây? Con gì? Tiếng Anh là gì? Monkey. Monkey. Chicken. Chicken. Buffalo. Buffalo. Pig. Pig. Dog. Duck. Cat. Cat. Dog. Dog. Ok, bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. Các bạn có thấy thú vị không nào? Nhớ subscribe kênh miễn phí và cùng học những bài học thú vị tiếp theo với bạn Bun nha. Bun chào các bạn đi con. Bây giờ các bạn. Mẹ ơi, con